Giao điểm của những lời cảnh báo. Phải chăng năm 2025 là thời khắc bản lề của nhân loại? Triết lý nhân sinh mến chào quý vị khán thính giả đang theo dõi chương trình trên kênh Triết lý nhân sinh. Kính thưa quý vị và các bạn, chúng ta đang sống trong những ngày tháng 4 của năm 2025, một thời điểm mà bầu không khí toàn cầu dường như đặc quánh bởi những bất ổn tiềm ẩn và những câu hỏi lớn về tương lai. Giữa dòng chảy thông tin phức tạp của thời đại số, nổi lên những luồng thông tin đáng chú ý, hội tụ từ nhiều nguồn khác nhau, từ những nhà ngoại cảm phương Đông, những nhà tiên tri phương Tây, đến cả những báo cáo chưa kiểm chứng về các hiện tượng dị thường và dịch bệnh bí ẩn. Đặc biệt, năm 2025 liên tục được nhắc đến như một cột mốc quan trọng, một năm bản lề có thể định hình lại vận mệnh của nhân loại qua những thử thách khắc nghiệt. Từ các văn bản từ xưa đến nay được cung cấp, một bức tranh tổng thể đầy kịch tính và cấp bách hiện ra, xoay quanh hai luồng nguy cơ chính được dự báo: những thảm họa tự nhiên với sức tàn phá khủng khiếp và những đại dịch mới với khả năng hủy diệt đáng sợ. Liệu đây có phải là những lời cảnh báo đơn lẻ hay là những mảnh ghép của một bức tranh lớn hơn về một thời kỳ thanh lọc và truyền minh của thế giới? 1. Cơn thịnh nộ của tự nhiên, động đất, sóng thần và những dấu hiệu cảnh báo. Một trong những dự báo gây chấn động mạnh mẽ nhất đến từ Tatsuki, nữ họa sĩ manga người Nhật Bản, người được cho là sở hữu khả năng nhìn thấy tương lai qua giấc mơ. Sau thành công với những dự đoán ứng nghiệm về thảm họa kép Tohoku 2011 và đại dịch 2020, Tatsuki được cho là đã bổ sung một giấc mơ mới, chi tiết đến rợn người. Vào 4 giờ sáng ngày 5 tháng 7 năm 2025, một biến cố địa chất kinh hoàng sẽ xảy ra ở Thái Bình Dương. Hai con rồng khổng lồ, có thể là biểu tượng cho các mảng kiến tạo hoặc năng lượng địa chấn, sẽ trồi lên từ đáy biển, tạo ra một siêu sóng thần với chiều cao ước tính gấp 3 lần thảm họa năm 2011, từ 30 đến 120 mét. Bức tường nước khổng lồ này sẽ tấn công Nhật Bản từ nhiều hướng, nhấn chìm hơn 1/3 lãnh thổ trong biển nước. Lời tiên tri này vang lên giữa bối cảnh giới khoa học Nhật Bản cũng đang đưa ra những cảnh báo nghiêm túc về nguy cơ xảy ra một trận đại địa chấn tại rãnh Nankai. Đe có thể đạt cường độ 9 độ Richter, kéo theo sóng thần hủy diệt và kích hoạt núi lửa, với thiệt hại nhân mạng dự kiến lên tới hàng trăm ngàn người. Sự bất lực tương đối của khoa học hiện đại trong việc dự báo chính xác thời điểm động đất càng làm tăng thêm sức nặng cho những lời cảnh báo từ các nguồn ngoại cảm. Không chỉ Tatsuki, thần đồng Ấn Độ Abhigya Anand sử dụng hệ thống chiêm tinh vệ đà cổ xưa cũng đưa ra những dự báo đáng chú ý. Anand cảnh báo về một năm 2025 đầy biến động cho khu vực Biển Đông, với khả năng xảy ra đồng thời thiên tai, xung đột và các sự kiện diệt chủng. Đặc biệt, cần lưu ý vào nửa đầu năm, nhất là tháng 3. Cậu cũng nhấn mạnh nguy cơ động đất lớn tại vành đai địa chấn Himalaya, bao gồm Tây Tạng, Nepal, Myanmar, Bhutan, trong tương lai rất gần và kéo dài đến tháng 10 năm 2025. Việc một trận động đất mạnh đã xảy ra tại Myanmar sau dự báo của Anand càng làm tăng thêm uy tín cho những lời cảnh báo của cậu. Song hành với những lời tiên tri này là sự xuất hiện ngày càng nhiều của các dị tượng, hiện tượng tự nhiên bất thường, đặc biệt tại Trung Quốc. Hình ảnh mặt trời máu, bầu trời hoặc mặt trời đỏ rực bất thường được ghi nhận ở nhiều thành phố, hay những trận mưa đá lạ hình hạt gạo hiếm gặp. Theo quan niệm thiên nhân cảm ứng của phương Đông, đây có thể là những dấu hiệu thượng thiên gửi xuống để cảnh báo về những biến loạn xã hội, chiến tranh, dịch bệnh hoặc sự suy đồi đạo đức sắp xảy ra hoặc đang diễn ra. Lịch sử cũng ghi nhận những sự trùng hợp đáng suy ngẫm giữa các dị tượng tương tự và các biến cố lớn sau đó, như ở Bắc Kinh năm 1770 hay Nhật Bản năm 620. 2. Bóng ma đại dịch mới, những lời sấm truyền và thực tế nghi vấn. Bên cạnh các thảm họa tự nhiên, một mối đe dọa khác cũng hiện lên đầy ám ảnh qua các lời tiên tri và những báo cáo gần đây. Đại dịch mới, nhà tiên tri mù lừng danh Baba Vanga được cho là đã nhìn thấy một đại dịch còn khủng khiếp hơn Covid-19, bắt nguồn từ một vùng đất xa xôi, khô cằn, với tỷ lệ tử vong cực cao. Văn bản thứ hai liên hệ lời tiên tri này với một ổ dịch bí ẩn được cho là đang diễn ra tại Congo.
Dân Chủ, nơi một loại virus lạ với triệu chứng nặng, sốt cao, đau đầu dữ dội, tê liệt, tử vong trong vài giờ ngày. Tỷ lệ tử vong cao, 8% báo cáo ban đầu nhưng có thể cao hơn, đang tấn công mạnh vào trẻ em, gây ra cảnh tượng đau thương và tuyệt vọng. Đáng chú ý hơn, văn bản thứ 3 lại tập trung vào một ổ dịch virus lạ khác được báo cáo tại Nga, thông qua lời kể của các du học sinh Trung Quốc. Virus này được mô tả là lây lan cực nhanh, gây ra các triệu chứng nghiêm trọng và khác thường như ho dữ dội đến mức ra máu, sốt cao không hạ, và các loại thuốc kháng sinh mạnh dường như vô hiệu. Tình trạng hoảng loạn được báo cáo tại một thị trấn biên giới Nga-Trung, và đáng lo ngại hơn, nhiều cư dân mạng tại các tỉnh khác nhau của Trung Quốc cũng bắt đầu báo cáo các triệu chứng tương tự, làm dấy lên nghi vấn về khả năng lây lan xuyên biên giới. Sự xuất hiện của virus lạ ở Nga này lại trùng khớp một cách đáng suy ngẫm với lời tiên tri của mục sư người Mỹ Brandon Biggs. Ông tuyên bố đã nhận được mặc khải về một virus khủng khiếp, màu đỏ như máu, sẽ gây ra sự tuyệt chủng, giết chết 300 triệu người, lan rộng từ châu Phi Trung Đông sang Nam Mỹ. Ông đặc biệt cảnh báo về giai đoạn tháng 3, tháng 4, tháng 5 năm 2025. Sự im lặng của giới chức trách trước những báo cáo này cả ở Congo và Nga càng làm tăng thêm sự bất an và nghi vấn. Liệu đây có phải là những đợt bùng phát bị che giấu hay chỉ là sự hoang mang được lan truyền trên mạng xã hội? Ranh giới giữa sự thật và tin đồn trở nên vô cùng mong manh. 3. Bức tranh lớn hơn, khủng hoảng song hành và thời kỳ thanh lọc. Văn bản thứ 3 không chỉ dừng lại ở virus lạ tại Nga, mà còn vẽ nên một bức tranh đáng báo động về tình hình tại Trung Quốc, như một cuộc khủng hoảng song hành tiềm ẩn. Khủng hoảng ung thư, các bệnh viện ung thư lớn quá tải nghiêm trọng, số lượng bệnh nhân ngày càng trẻ hóa, hiện tượng làng ma. Nhiều làng mạc ở các vùng ngoại ô, các thành phố lớn bị bỏ hoang một cách bí ẩn, dù nhà cửa còn mới và nguyên vẹn, làm dấy lên nghi vấn về sự sụt giảm dân số thầm lặng và nghiêm trọng hơn nhiều so với con số chính thức. Các ước tính dựa trên dữ liệu gián tiếp, tiêu dùng, đi lại, GDP và phân tích AI, trí tuệ nhân tạo thậm chí cho rằng dân số Trung Quốc có thể đã giảm hàng trăm triệu người sau đại dịch COVID-19. Việc chính quyền tiến hành sáp nhập, xóa bỏ các đơn vị hành chính cũng được xem là một dấu hiệu củng cố cho nghi vấn này. Khi đặt những mảnh ghép này cạnh nhau, những lời tiên tri về thảm họa tự nhiên, những dự báo về đại dịch chết người, những báo cáo về các ổ dịch bí ẩn và những dấu hiệu bất ổn xã hội, dân số ở các cường quốc, một thông điệp lớn hơn dường như hiện ra. Nhiều hệ thống tiên tri từ Đông sang Tây đều chỉ về giai đoạn khoảng 2020 đến 2025 hoặc kéo dài hơn như một thời kỳ đại kiếp nạn hay đại thanh tẩy của nhân loại. Đây không chỉ là giai đoạn của những thảm họa đơn lẻ, mà là sự cộng hưởng của nhiều biến cố, thiên tai, dịch bệnh, chiến tranh, hỗn loạn xã hội, kinh tế sụp đổ, như Vanga dự báo kéo dài hàng thập kỷ. Trong giai đoạn thử thách khốc liệt này, một bộ phận lớn nhân loại có thể sẽ bị đào thải, không chỉ do tác động bên ngoài, mà còn do nghiệp lực và sự lựa chọn đạo đức của chính họ. 4. Hy vọng tái sinh và sức mạnh của lựa chọn cá nhân. Tuy nhiên, giữa bức tranh u ám của sự hủy diệt và hỗn loạn, các lời tiên tri cũng hé lộ những tia hy vọng về một sự tái sinh và một kỷ nguyên mới. Giấc mơ của Tatsuki kết thúc bằng hình ảnh một vùng đất mới trồi lên từ đáy biển, tượng trưng cho một khởi đầu mới sau thảm họa. Baba Vanga cũng nhìn thấy những người sống sót không phải nhờ quyền lực hay vật chất, mà nhờ sự thiện lương, lòng kính ngưỡng thiên nhiên và sự kết nối với các quy luật vũ trụ. Thông điệp xuyên suốt và quan trọng nhất vang vọng từ tất cả các nguồn là tương lai không phải là định mệnh bất biến. Như Jay Trendon đã nói, số phận mỗi người phụ thuộc vào sự lựa chọn của chính họ. Cuộc chiến thiện ác diễn ra trong tâm hồn mỗi cá nhân sẽ quyết định kết quả cuối cùng. Việc chúng ta lựa chọn tin vào thần Phật, Thượng Đế, vào các giá trị đạo đức phổ quát hay chạy theo dục vọng vật chất. Lựa chọn sống thiện lương, vị tha, chân thật hay dối trá, vị kỷ. Chính những điều này sẽ định hình nên số phận của cá nhân và có thể tác động đến cả dòng chảy của thế giới. Vũ trụ vận động theo những quy luật huyền diệu, và sự chuyển biến trong tâm niệm của con người trên diện rộng hoàn toàn có thể tạo ra những thay đổi vi tế nhưng mạnh mẽ. Do đó, những lời tiên tri, dù có ứng nghiệm hoàn toàn hay không,
nên được xem như những lời cảnh tỉnh quý giá. Chúng thúc giục chúng ta không hoảng sợ, mà là thức tỉnh, nhìn lại bản thân, điều chỉnh tâm thái, nỗ lực tu dưỡng đạo đức, lan tỏa lòng tốt và giữ vững niềm tin vào chính nghĩa. Đó mới là sự chuẩn bị khôn ngoan và hữu hiệu nhất. 5. Đối mặt với tương lai bằng trí tuệ và thiện lương. Thưa quý vị, chúng ta đang đứng ở một giao điểm lịch sử đầy thách thức, nhưng cũng tiềm ẩn những cơ hội chuyển mình sâu sắc. Những lời cảnh báo từ các nhà tiên tri, những dấu hiệu bất ổn từ khắp nơi trên thế giới và cả những nghi vấn về thông tin trong thời đại số, tất cả đều thôi thúc chúng ta phải suy ngẫm nghiêm túc về con đường phía trước. Câu hỏi quan trọng không phải là liệu các kịch bản tận thế có xảy ra đúng như mô tả hay không, mà là chúng ta sẽ đối mặt với một tương lai ngày càng khó đoán định này như thế nào. Liệu chúng ta có học được bài học từ quá khứ, từ bỏ lòng tham và sự xung đột để cùng nhau xây dựng một thế giới tốt đẹp hơn? Hay chúng ta sẽ tiếp tục đi vào vòng xoáy của sự tự hủy diệt? Câu trả lời nằm trong chính mỗi chúng ta, trong từng lựa chọn nhỏ bé hàng ngày. Đây là lúc các giá trị cốt lõi của triết lý nhân sinh, sự hiểu biết về bản thân, rèn luyện đạo đức, nuôi dưỡng lòng trắc ẩn, tìm kiếm chân lý và ý nghĩa cuộc sống, trở nên cấp thiết hơn bao giờ hết. Hãy giữ vững ngọn lửa của lương tri và hy vọng trong tim. Hãy lan tỏa sự thiện lương, lòng từ bi và trí huệ. Bởi chính sức mạnh nội tại này mới là chìa khóa thực sự để chúng ta, với tư cách cá nhân và cộng đồng, có thể vững vàng vượt qua mọi thử thách, mọi đại kiếp nạn có thể xảy đến, và cùng nhau chào đón bình minh của một kỷ nguyên mới, nếu nó thực sự đang chờ đợi chúng ta phía trước. Vậy là chúng ta đã cùng nhau đi qua những dòng thông tin, những lời tiên tri và cả những băn khoăn về một tương lai đầy biến động có thể đang chờ đợi phía trước. Có lẽ, trong lòng mỗi người ít nhiều đều cảm thấy những gợn sóng của sự lo âu, bất an trước những điều chưa biết. Nhưng bạn thân mến, dù thế giới bên ngoài có xoay vần thế nào, dù những cơn bão nào có thể kéo đến, thì sâu thẳm bên trong mỗi chúng ta luôn tồn tại một ngọn lửa ấm áp, ngọn lửa của sự bình yên nội tại, của lòng trắc ẩn, của tình yêu thương và hy vọng. Đây chính là nơi trú ẩn an toàn nhất, là nguồn sức mạnh vô biên giúp chúng ta vững vàng trước mọi thử thách. Hành trình tìm về và nuôi dưỡng nguồn sáng nội tâm ấy đôi khi cần những người bạn đồng hành, cần một không gian để sẻ chia, suy ngẫm và được tiếp thêm năng lượng tích cực. Nếu bạn cảm thấy những chia sẻ trong video này đã chạm đến tâm hồn bạn, mang lại dù chỉ một chút bình yên, một góc nhìn mới, hay đơn giản là một lời nhắc nhở về sức mạnh tiềm ẩn bên trong mình, hãy nhấn nút thích như một cách lan tỏa sự cộng hưởng này. Và nếu bạn muốn tiếp tục đồng hành cùng chúng tôi trên hành trình khám phá nội tâm, tìm kiếm sự cân bằng và chữa lành tinh thần, đừng ngần ngại nhấn nút đăng ký kênh Triết lý Nhân sinh. Đây sẽ là nơi chúng ta cùng nhau sẻ chia những câu chuyện, những bài học, những phương pháp giúp nuôi dưỡng tâm hồn, tìm thấy bình an giữa cuộc sống bộn bề. Biết đâu rằng, những người thân yêu, bạn bè của bạn cũng đang cần một lời động viên, một thông điệp của hy vọng, hay một không gian để tâm hồn được vỗ về. Hãy chia sẻ video này đến họ như một món quà tinh thần ý nghĩa, một hành động lan tỏa ánh sáng và sự quan tâm chân thành. Hãy nhớ rằng bạn không đơn độc trên hành trình này. Luôn có ánh sáng ở cuối đường hầm, và quan trọng hơn, luôn có ánh sáng ngay bên trong chính bạn. Hãy cùng nhau thắp sáng và lan tỏa ngọn lửa ấy. Xin cảm ơn bạn đã lắng nghe và kết nối. Chúc bạn luôn tìm thấy sự bình an và sức mạnh từ sâu thẳm tâm hồn mình. Hẹn gặp lại bạn trong những video tiếp theo.